family. Người chồng. Husband. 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 Người vợ. Wife. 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 Con gái. Daughter. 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 Con trai. Son. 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 Con rể. Son-in-law. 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 Con dâu. Daughter-in-law. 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 Cháu trai. Grandson. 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 Cháu gái. Granddaughter. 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 Cha mẹ, hay còn gọi là ba mẹ. Parents. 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 Cha, hay còn gọi là ba hay là bố. Father. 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 Mẹ, hay còn gọi là má. Mother. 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 Anh, em trai. Brother. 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 Chị, em gái. Sister. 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 Chị, em dâu. Sister-in-law. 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 Anh, em rể. Brother-in-law. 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 Cháu trai. Nephew. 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 Cháu gái. Niece. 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 Chú, bác, cậu, dượng. Uncle. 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 Cô, dì, thím, bợ. Aunt. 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 Anh chị em con chú bác, anh chị em con cô cậu. Cousin. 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 Ông bà. Grandparents. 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 Ông. Grandfather. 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 Bà. Grandmother. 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 Ông chú. Ông bác. Ông cậu. Great uncle. Great uncle. Great uncle. Bà cô. Bà dì. Bà thím.
Great aunt. Great aunt. Great aunt. Ông bà cố. Great grandparents. Great grandparents. Great grandparents. Ông cố. Great grandfather. Great grandfather. Great grandfather. Bà cố. Great grandmother. Great grandmother. Great grandmother. Cặp sinh đôi. Twin. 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 Đại gia đình. Big family. Big family. Big family. Người thân, họ hàng. Relative. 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 Bài học từ vựng tiếng Anh chủ đề đến đây hết rồi. Cảm ơn bạn đã theo dõi. Cô hẹn các bạn ở bài học sau. Để không bỏ lỡ các video bài học thú vị, các bạn đăng ký kênh YouTube Trung tâm Thái Bình An và bấm chuông để nhận thông báo khi có bài học mới đăng tải. Các bạn cảm thấy bài học hữu ích, hãy chia sẻ bài học cho các bạn khác cùng học chung nha. Cô chào tạm biệt.